Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, nhiếp ảnh gia vẫn đến nhà Ali như mọi khi. Buổi sáng ở căn nhà nhỏ bắt đầu khá yên bình. Ngoài sân, Ali cùng bà Hilda đứng bên chiếc bể nước vừa hoàn thiện, vừa trò chuyện vừa nhìn lại thành quả mà cả hai đã mất rất nhiều ngày mới làm xong. Bể nước giờ đã đầy. Mặt nước trong veo, phản chiếu ánh nắng. Đối với Ali và bà Hilda, đây không chỉ là một chiếc bể bình thường. Nó là kết quả của rất nhiều ngày làm việc dưới nắng. Và cũng là những lúc bà Hilda, dù sức khỏe không tốt, vẫn không thể ngồi yên khi thấy Ali phải làm việc một mình. Bà Hilda nhìn Ali rồi nói: "Bây giờ tôi thấy khỏe hơn nhiều rồi. Bác sĩ đã châm vài mũi kim lên đầu tôi." Nghe bà nói vậy, Ali cũng có phần yên tâm hơn. Những ngày trước, bà Hilda mệt mỏi đến mức không muốn ăn uống. Có lúc, Ali đã lo bà sẽ phải nhập viện. Vì thế, nhìn bà Hilda, Ali cảm thấy nhẹ lòng hơn đôi chút. Nhưng vẫn còn nhiều việc phải lo. Ali nói rằng anh cần mua một chiếc máy bơm nước mới. Chiếc máy bơm cũ đã yếu. Nếu không thay sớm, việc đưa nước vào bể và tưới cho khu vườn sẽ rất bất tiện. Một lúc sau, Sakina đưa bé Hakan đến nhà Ali. Sự xuất hiện của hai mẹ con khiến khoảng sân vốn yên tĩnh bắt đầu có thêm những cảm xúc khó đoán. Bởi ai cũng hiểu, chỉ cần Sakina xuất hiện, mối quan hệ giữa Ali và Parisa rất dễ trở nên căng thẳng. Không phải vì Sakina muốn gây chuyện, mà bởi sự có mặt của cô luôn nhắc Parisa về quá khứ của Ali, về Hakan và về những trách nhiệm mà Ali vẫn chưa thể buông bỏ. Vừa bước vào sân, Sakina tò mò hỏi Ali: "Bể nước đã sửa xong chưa?" Ali nghe vậy liền vui vẻ dẫn Sakina và Hakan vào xem. Anh muốn cho họ xem chiếc bể mới vừa được hoàn thiện. Nước đã được bơm đầy. Nhìn chiếc bể đầy ắp nước, Sakina cũng có lẽ hiểu được Ali và bà Hilda đã dành rất nhiều công sức cho công trình này. Dù căn nhà vẫn còn đơn sơ, vẫn còn nhiều phần chưa hoàn chỉnh, nhưng từng góc sân đã dần có dáng vẻ của một nơi ở ổn định hơn. Lần này, Sakina đến không phải để nhờ vả điều gì. Cô chỉ muốn thăm bà Hilda. Sau những ngày biết bà không khỏe, Sakina cũng lo lắng. Khi nhìn thấy bà Hilda đã khá hơn, Sakina cảm thấy yên tâm hơn. Cô chuẩn bị rời đi. Có lẽ Sakina hiểu rõ hơn ai hết rằng mình không nên ở lại lâu. Bởi chỉ cần cô ngồi thêm một chút, Parisa có thể lại cảm thấy khó chịu. Và Sakina không muốn Ali cùng Parisa tiếp tục tranh cãi vì sự xuất hiện của mình. Ali dường như cũng nhận ra Sakina đang muốn tránh đi. Anh gọi cô vào trong nhà, bảo cô nghỉ lại một lúc rồi hẵng về. Ngoài trời đang rất nóng. Ali không muốn cô phải đi ngay dưới cái nắng gay gắt ấy. Nhưng Sakina vẫn không ở lại lâu. Cô nhìn thấy Parisa đang buồn bã. Có thể Parisa không nói ra, nhưng sự im lặng và ánh mắt của cô đã đủ khiến Sakina hiểu rằng mình nên rời đi. Trước khi đi, Sakina cẩn thận dặn Ali về những thói quen của Hakan, và nếu Hakan mệt hay quấy, cần dỗ dành ra sao. Đó là những lời dặn rất nhỏ, nhưng chỉ có một người mẹ luôn ở cạnh con mới nhớ hết được. Ali và bà Hilda đều muốn giữ Sakina lại ăn trưa, nhưng Sakina vẫn nhẹ nhàng từ chối. Cô nói mình phải về để tiếp tục lo việc xây nhà. Chủ đất đã yêu cầu mẹ con cô dọn đi, và Sakina chỉ còn khoảng 1 tháng để thu xếp mọi thứ. Vì vậy, Sakina không thể ngồi yên. Cô phải trở về, và phải cố gắng để các con sau này có nơi thật sự thuộc về mình. Trước khi bước ra cổng, Sakina cũng không quên nói rằng cô không muốn Ali và Parisa lại cãi nhau vì mình, mà là việc Hakan sẽ phải lớn lên giữa những cuộc đối đầu của người lớn. Sakina vừa rời đi, Parisa đã không thể che giấu vẻ không vui. Cô trách Ali rằng lẽ ra Sakina nên tự chăm Hakan, không nên ngày nào cũng đưa cậu bé đến đây. Có lẽ Parisa cảm thấy căn nhà này không còn là không gian riêng của hai vợ chồng. Cô sợ mỗi lần Hakan đến, Ali lại dành toàn bộ sự quan tâm cho con trai, còn cô thì bị bỏ lại giữa những cảm xúc không được ai lắng nghe. Ali nghe vậy liền nói: "Tôi là bố của Hakan. Parisa, đừng nói lời khó nghe. Cô nên cư xử tốt hơn. Nếu không, mọi người sẽ không để ý đến cô nữa." Lời nói của Ali khiến không khí lại trở nên nặng nề. Những lời nói trong lúc bực bội cũng khiến Parisa càng thêm chạnh lòng. Dù ngoài miệng vẫn tỏ ra khó chịu,
Parisa cuối cùng vẫn không bỏ mặc Hakan. Bởi Ali phải ra cửa hàng mua vật liệu cho căn nhà, anh đành giao cậu bé cho Parisa và bà Hilda trông nom. Sau khi Ali rời đi, Parisa mang đồ ăn ngon cho Hakan. Có đồ ăn, Hakan trở nên ngoan hơn. Cậu bé không khóc, không quấy, chỉ lặng lẽ ngồi trên tấm thảm, cầm thức ăn trong tay và ăn từng chút một. Khoảnh khắc ấy, căn nhà dường như dịu lại. Parisa ngồi gần Hakan. Bà Hilda ở bên cạnh chuẩn bị nguyên liệu cho bữa trưa. Chỉ có một đứa trẻ đang ăn ngoan, một người phụ nữ lớn tuổi đang lo việc bếp núc. Và Parisa âm thầm chăm sóc con trai của người mà cô vẫn thường giận dỗi. Có lẽ Parisa không phải không biết quan tâm, chỉ là trong lòng cô vẫn còn quá nhiều bất an. Còn Ali cũng không phải không yêu vợ, nhưng anh luôn bị kéo giữa trách nhiệm với Hakan, sự gắn bó với bà Hilda và áp lực của cuộc hôn nhân hiện tại. Cuộc sống của mỗi người đều có những nỗi lo riêng, nhưng giữa những mâu thuẫn chưa thể giải quyết ấy, Hakan vẫn là sợi dây khiến tất cả họ phải tiếp tục học cách nhẫn nhịn, lắng nghe và đối xử với nhau dịu dàng hơn. Một lúc sau, Ali cũng trở về nhà sau chuyến đi mua vật liệu. Trên tay anh là những thứ cần thiết để tiếp tục sửa phần nhà vệ sinh còn dang dở. Keo, xi măng, vài món đồ nhỏ cho công việc ngoài sân. Nhưng giữa những vật liệu khô khan ấy, Ali còn mang về một món quà rất dễ thương dành cho Hakan. Đó là một quả bóng nhựa nhỏ. Vừa nhìn thấy cha, Hakan đã hướng ánh mắt tò mò về phía món đồ trên tay Ali. Khi quả bóng được đưa đến gần, cậu bé lập tức thích thú. Đôi bàn tay nhỏ bé chạm vào quả bóng tròn, rồi ôm lấy nó như vừa tìm được một món đồ chơi thật đặc biệt. Ali ngồi cạnh con trai, ánh mắt anh dịu lại. Có lẽ sau tất cả những ngày mệt mỏi vì bệnh, vì công việc, vì những cuộc tranh cãi liên tiếp trong căn nhà này, chỉ cần nhìn Hakan vui vẻ với một quả bóng nhỏ cũng đủ khiến Ali thấy lòng mình nhẹ đi rất nhiều. Trong nhà hôm ấy, mọi người chỉ lặng lẽ ngồi cạnh nhau. Ali, bà Hilda và Parisa cùng nhìn Hakan chơi với quả bóng. Cậu bé đẩy bóng đi một đoạn ngắn. Mỗi lần quả bóng lăn xa hơn một chút, Hakan lại cười khúc khích. Tiếng cười của cậu bé khiến căn nhà trở nên ấm áp lạ thường. Đó là một khung cảnh hiếm hoi ở nhà Ali. Một mái nhà không có căng thẳng, không có sự nghi ngờ. Chỉ có một đứa trẻ đang vui vẻ chơi đùa và những người lớn ngồi gần nhau trong sự yên lặng dễ chịu. Có lẽ trong khoảnh khắc ấy, tất cả đều tạm quên đi những mâu thuẫn vẫn còn tồn tại. Parisa không còn nhìn Hakan bằng sự khó chịu như trước. Bà Hilda cũng không phải lo lắng đứng giữa để làm dịu mọi người. Còn Ali, anh nhìn con trai chơi, như thể đây chính là điều anh mong chờ từ rất lâu. Một lúc sau, Ali bước ra ngoài sân để tiếp tục công việc. Phần nhà vệ sinh vẫn cần được sửa xong càng sớm càng tốt. Những viên gạch còn phải chỉnh lại. Các khe hở cần được trám kỹ để nền không bị thấm nước. Đó là công việc không thể làm qua loa. Bởi chỉ cần một chỗ xử lý không cẩn thận, sau này nước có thể ngấm xuống nền, khiến mọi thứ lại phải sửa từ đầu. Bà Hilda thấy Ali tiếp tục làm việc thì cũng định bước ra phụ giúp. Nhưng Ali lập tức khuyên bà nên nghỉ nhiều hơn. Bà vừa mới khỏe lại sau những ngày mệt mỏi và phải đi khám. Anh không muốn bà tiếp tục đứng ngoài nắng, cúi người bên xi măng và gạch đá. Ali nói rằng phần việc này để anh tự làm được. Có lẽ đó là cách anh thể hiện sự biết ơn đối với bà. Bởi Ali hiểu, bà Hilda đã dành quá nhiều sức lực cho căn nhà này. Nghe Ali khuyên, bà Hilda không ra phụ việc xây sửa nữa. Nhưng bà cũng không thể ngồi yên quá lâu. Bà đi về phía chuồng gà. Đàn gà vẫn ríu rít quanh chân bà, chờ thức ăn như mọi ngày. Bà kiểm tra chuồng, cho gà ăn. Đó là nhịp sống quen thuộc của bà Hilda, luôn khiến căn nhà có cảm giác đầy đủ hơn. Bên trong nhà, Parisa ở lại cùng Hakan. Và hôm nay, cô chăm sóc cậu bé rất chu đáo. Cô pha sữa và kiên nhẫn cho cậu bé bú. Có lẽ Hakan cũng cảm nhận được sự dịu dàng ấy. Cậu bé không quấy khóc, không né tránh. Sau khi uống sữa, Hakan bắt đầu buồn ngủ. Parisa nhẹ nhàng dỗ cậu bé. Không khí trong phòng lặng xuống. Chỉ còn tiếng thở đều đều của Hakan khi cậu chìm vào giấc ngủ.
Khi Hakan đã ngủ say, Parisa không ngồi nghỉ quá lâu. Cô bước ra ngoài phụ Ali một số việc nhỏ. Có thể là đưa dụng cụ, có thể là chuẩn bị những thứ anh cần. Không phải công việc quá nặng nhọc, nhưng sự có mặt của cô hôm nay khiến mọi thứ trở nên khác đi. Ali nhìn Parisa. Có lẽ anh cũng bất ngờ. Bởi nhiều lần trước, giữa họ thường chỉ có những lời trách móc. Nhưng hôm nay, Parisa lại chủ động góp một phần sức lực vào công việc của căn nhà. Sau đó, cô quay vào trong để chuẩn bị bữa trưa. Trong căn bếp nhỏ, Parisa bắt đầu làm những món ăn đơn giản cho gia đình. Đó có thể là một việc rất bình thường. Nhưng với Ali, hành động ấy lại mang ý nghĩa khác. Bởi anh biết Parisa không phải lúc nào cũng sẵn sàng chăm lo cho những việc chung của gia đình. Có lẽ hôm nay, cô đã cố gắng nhìn mọi thứ bằng một cách nhẹ nhàng hơn. Cố gắng để Hakan không trở thành nguyên nhân của bất hòa. Cố gắng để bà Hilda có thể nghỉ. Và cũng cố gắng để Ali bớt đi phần nào áp lực. Đến trưa, cả nhà cùng ngồi lại dùng bữa. Bữa cơm không quá cầu kỳ, nhưng có sự hiện diện của mọi người. Không khí hôm ấy ấm cúng hơn thường ngày. Không phải bởi căn nhà đang trở nên hoàn hảo, mà vì mọi người đã có thể ngồi cạnh nhau mà không để những mâu thuẫn bùng lên. Trong lúc cả nhà đang ăn trưa, Hakan thức dậy. Cậu bé nhìn quanh, có lẽ đang tìm cha hoặc tìm người quen bên cạnh. Điều khiến Ali bất ngờ là Parisa lập tức chú ý đến cậu bé. Cô không tỏ vẻ khó chịu, không phàn nàn. Ngược lại, Parisa ngồi gần Hakan, dỗ dành cậu bé. Sự quan tâm ấy rất nhỏ, nhưng đối với Ali, nó lại là điều khiến anh cảm thấy hạnh phúc. Bởi có lẽ từ lâu, Ali vẫn mong Parisa có thể đối xử dịu dàng với Hakan. Chỉ cần nhìn Hakan như một đứa trẻ. Một cậu bé cần được yêu thương, cần được chăm sóc và cần cảm thấy mình không phải là nguyên nhân khiến người lớn bất hòa. Ăn trưa xong, Parisa còn ngồi chơi cùng Hakan. Ali đứng nhìn cảnh đó. Anh không nói gì, nhưng có lẽ trong lòng anh đang có một niềm vui rất sâu. Bởi điều Ali mong muốn không phải là Parisa phải làm những việc lớn lao. Anh chỉ mong vợ mình có thể mở lòng với con trai. Mong Hakan được bước vào căn nhà này mà không phải sợ hãi. Mong Parisa hiểu rằng tình thương dành cho Hakan không làm cô mất đi vị trí của mình. Và cũng mong gia đình nhỏ này có thể dần tìm được một cách sống bình yên hơn. Ngoài sân, phần nhà vệ sinh vẫn còn đó. Những viên gạch chưa hoàn toàn khô. Công việc vẫn chưa xong. Nhưng bên trong căn nhà, ít nhất trong ngày hôm ấy, một điều gì đó dường như đã được hàn gắn. Không phải bằng những lời hứa lớn lao, mà bằng một bữa cơm bình yên và sự dịu dàng mà Parisa dành cho Hakan. Có lẽ đôi khi, để một mái nhà trở nên ấm áp hơn, chỉ cần mỗi người chịu bước lại gần nhau thêm một chút. Đến chiều, Ali và bà Hilda lại chuẩn bị ra ngoài vì có việc cần tham dự một buổi lễ. Quãng đường từ nhà đến nơi tổ chức mất gần 2 tiếng lái xe. Đó là một hành trình khá xa, nhất là trong lúc Hakan vẫn còn nhỏ và sức khỏe mới vừa ổn định hơn. Vì vậy, Ali không muốn đưa cậu bé đi cùng. Anh sợ Hakan phải ngồi xe quá lâu, mệt mỏi giữa đường, rồi lại ảnh hưởng đến sức khỏe. Ali cùng bà Hilda nói rằng hai người sẽ đi nhanh rồi tranh thủ trở về sớm. Trước khi rời nhà, cả hai quay sang dặn Parisa hãy chăm sóc Hakan thật cẩn thận. Bà Hilda nhìn cậu bé một lúc, có lẽ vẫn chưa hoàn toàn yên tâm. Bởi Hakan còn nhỏ, lại vốn quen được mẹ chăm sóc từng bữa ăn, giấc ngủ. Ali cũng dặn Parisa rất kỹ. Anh mong cô để ý đến Hakan, không để con chơi một mình và chăm sóc cậu bé cho đến khi anh cùng bà Hilda trở về. Dặn dò xong, Ali mới rời khỏi nhà cùng bà Hilda. Trong căn nhà nhỏ, chỉ còn Parisa và Hakan. Có lẽ trước đây, Parisa từng cảm thấy không thoải mái mỗi khi Hakan đến nhà. Bởi sự xuất hiện của cậu bé thường khiến cô nhớ đến Sakina, đến cuộc hôn nhân cũ của Ali. Nhưng hiện tại, Parisa dường như đã dần quý mến Hakan hơn. Khi tự mình ở lại trông Hakan, Parisa đã chăm sóc cậu bé rất cẩn thận. Cô không để cậu bé một mình. Cô kiên nhẫn chơi cùng Hakan, để ý từng cử chỉ nhỏ và cố gắng giữ cho cậu bé luôn vui vẻ. Có lẽ chính khoảng thời gian gần gũi ấy đã khiến Parisa nhìn Hakan theo một cách khác. Có thể vì Parisa cũng đang mang thai,
cô càng dễ cảm nhận hơn sự mong manh của một đứa trẻ nhỏ. Cô hiểu rằng, dù người lớn có bao nhiêu hiểu lầm, Hakan vẫn không đáng phải đứng giữa những cảm xúc ấy. Buổi chiều hôm đó, căn nhà không có tiếng tranh cãi. Chỉ có Parisa ngồi chơi cùng Hakan. Và có lẽ, trong khoảnh khắc bình yên hiếm hoi ấy, cô đã bước gần hơn một chút đến điều Ali luôn mong muốn. Rằng Hakan sẽ được đón nhận bằng sự dịu dàng, ngay cả trong chính ngôi nhà của cha mình.